Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Âm nhạc là một ngôn ngữ gắn liền với tâm hồn của mỗi người. Âm nhạc ở với mình những lúc thanh bình và cả những lúc khốn cùng. Mình đã tìm hiểu về âm nhạc thời bình với nhiều phong cách khác nhau rồi. Vậy giờ âm nhạc thời chiến thì sẽ như thế nào? Hôm nay mình cùng tìm hiểu nha. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, các cường quốc chia thành hai phe là phe đồng minh và phe trục, hay còn gọi là phe phát xít, bao gồm 3 quốc gia là Đức, Ý và Nhật. Còn phe đồng minh thì có nhiều quốc gia tham gia, trong đó đóng vai trò quan trọng nhất là Anh, Liên Xô và Mỹ. Như mình cũng đã biết qua những bài trước, ở Liên Xô, việc sáng tác vào thời kỳ này được kiểm duyệt rất gắt gao để đảm bảo là âm nhạc phục vụ cho mục đích khích lệ tinh thần chiến đấu của chiến sĩ. Điển hình là bản giao hưởng Leningrad của Shostakovich. Còn ở Anh thì mảng truyền thông có phần nhẹ nhàng hơn. Ngoài những tác phẩm cổ điển của Beethoven, chương trình radio của đài BBC vẫn thường phát tác phẩm của hai nhà soạn nhạc Anh nổi tiếng lúc bấy giờ, đó là Edward Elgar và Ralph Vaughan Williams. Điểm chung là tác phẩm của cả hai đều nhằm chữa lành những tổn thương sau chiến tranh, chứ không phải là để phục vụ chiến tranh. Điển hình là Vaughan Williams đã kết hợp giữa nhạc cổ điển và nhạc dân ca Anh để có được những khúc nhạc đồng quê thanh bình, hoặc bản concerto cho cello sau đây của Elgar được mệnh danh là bản cello concerto buồn nhất thế giới. Giờ mình nghe thử bản đó nha. Thay vì tập trung nâng cao tinh thần chiến đấu như Liên Xô, người Anh lại chọn cách tác động vào trái tim của các chiến sĩ. Còn ở Mỹ thì sao? Nổi tiếng là một đất nước tôn trọng tự do cá nhân, rất nhiều nhà soạn nhạc từ khắp nơi trên thế giới, đặc biệt là ở Liên Xô, đã đổ về nước Mỹ để có thể sáng tác theo phong cách cá nhân của mình. Một vài cái tên có thể kể đến là Rachmaninoff, Stravinsky hay là Schoenberg, với phong cách âm nhạc modernism mà mình đã học qua. Đó cũng là điều kiện để những tài năng âm nhạc tại Mỹ nở rộ. Một trong những bản nhạc buồn và bi tráng nhất được sáng tác trong giai đoạn này
là bản Adagio cho đàn dây của nhạc sĩ Samuel Barber. Mình nghe thử nha. Bản nhạc này đến tận bây giờ vẫn hay được trình diễn trong những dịp lễ tưởng niệm tại Mỹ. Nghe rất là quen thuộc ha nị. Ngoài ra, nước Mỹ còn một nhà soạn nhạc vĩ đại khác là Aaron Copland. Dù theo trường phái âm nhạc hiện đại nhưng mà trước khủng hoảng và chiến tranh, Copland buộc phải thay đổi để phù hợp với thời đại. Ông cho rằng âm nhạc hiện đại quá khó nghe và phức tạp. Người dân cần những bản nhạc đơn giản và dễ tiếp cận hơn. Do đó, ông đã thay đổi một số chi tiết trong bản nhạc và cố gắng cân bằng giữa những hợp âm nghịch và hợp âm thuận tai để bản nhạc dễ nghe hơn. Nhờ vậy, vào thời điểm chiến tranh nổ ra, ông cũng nhận được những lời đặt hàng của chính quyền về những bản nhạc ca ngợi những người Mỹ can đảm. Và mình đã có một bản nhạc sau được xem là nguồn cảm hứng cho những bộ phim siêu anh hùng về sau này. Nghe thử nha. Ngoài ra, Aaron Copland còn có một tác phẩm nổi tiếng khác nữa, đó là Appalachian Spring. Thì lúc này, Thế chiến thứ hai đã sắp kết thúc rồi, và bản nhạc này ra đời với niềm hy vọng vào một mùa xuân hòa bình sắp tới. Bữa giờ, mình đã biết về 3 bản mùa xuân. Mùa xuân với tiếng chim hót líu lo của Vivaldi nè. Một mùa xuân đầy rối loạn trong vở ballet Lễ bái mùa xuân của Stravinsky. Và bây giờ, mình sẽ nghe tiếp mùa xuân thứ 3 của Copland nha. Trích đoạn sau đây cũng là một trong những trích đoạn hay được trình diễn trong các lễ nhậm chức của Tổng thống Mỹ từ đó về sau này.
Nghe đậm chất Mỹ quá luôn ha Nị ha. Thì ở bên kia chiến tuyến, những người Đức cũng không phải là những cỗ máy. Nếu Nị còn nhớ, trong bài về nhà soạn nhạc Wagner, cô đã từng nhắc đến một fan hâm mộ nhạc của Wagner, đó là Adolf Hitler, cũng là nhân vật đứng đầu Đức Quốc xã lúc bấy giờ. Thì ngoài Wagner ra, Hitler còn đặc biệt ưa thích một nhà soạn nhạc khác, đó là Richard Strauss. Thì có nhiều tranh cãi cho rằng Strauss là nhà soạn nhạc phát xít và tiếp tay cho chính quyền phát xít. Do đó, suốt một thời gian dài, âm nhạc của ông bị cấm trình diễn ở nhiều quốc gia. Ban đầu, giới cầm quyền đã trực tiếp bổ nhiệm ông làm người điều hành Viện Âm nhạc Quốc gia mà không cần thông qua ý kiến của ông. Tuy nhiên sau đó, dù bị chỉ trích nhưng mà ông vẫn đồng ý tiếp nhận vị trí này. Thật ra, ông làm vậy là để bảo vệ gia đình của mình trước nạn diệt chủng người Do Thái lúc đó của chính quyền phát xít, do con dâu của ông là người gốc Do Thái. Nhờ làm việc với chính quyền như vậy mà ông đã nhiều lần cứu sống được nhiều đồng nghiệp gốc Do Thái trong giai đoạn đó. Dĩ nhiên cũng có vài lần hành động của ông bị Đức Quốc xã phát hiện, nhưng mà sau cùng họ vẫn cho qua. Mãi đến khi chiến tranh kết thúc và sau khi ông qua đời, những người được ông cứu sống mới có thể lên tiếng giải oan cho ông. Thì Nị thấy đó, trong chiến tranh, anh hùng ở khắp mọi nơi và không cần phải có vũ khí mới trở thành anh hùng được. Nhạc của Richard Strauss mang âm hưởng bi tráng, anh hùng và đặc biệt phần hòa âm cực kỳ xuất sắc nha. Giờ để kết thúc bài hôm nay mình sẽ nghe một trích đoạn nổi tiếng nhất của ông trong tác phẩm Also sprach Zarathustra. Bản này được mệnh danh là bản quốc ca của trái đất và đã từng được đạo diễn Stanley Kubrick dùng làm nhạc nền trong bộ phim 2001: A Space Odyssey. Thì ráng nghe kỹ cái đoạn bass đệm xuyên suốt cái đoạn nhạc này nha Nị. Nghe như cái là tiếng vọng từ vũ trụ vậy đó. Hay lắm, nghe thử nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.